Vào đây quay gái đẹp nhá. Cười gì vào đây cười chị. Đây toàn gái đẹp đây. Đây là khủng đẹp rồi nha. Các chị tìm người hát chưa? Chưa được về. Chưa được hả? Chưa gặp được anh nào đẹp trai à? Chưa được về. Xin chào tất cả quý vị nha, mời quý vị cùng đến với hội 12 tháng 9 năm 2023 âm lịch nhá. Hôm nay là ngày 26 tháng 10 năm 2023 dương lịch nhá. Quý vị bấm đăng ký để xem những video tiếp theo nhá và bấm chia sẻ cho mọi người cùng xem nhá. Đấy, hôm nay cũng khá là đông nha quý vị. Mình sẽ đi review cho quý vị một vòng quanh hội nha. Đây, chụp ảnh với anh đây một cái nè. Đấy, hai, và chụp. Và chụp với các em đi. Mình để tay gì khâu, mình đá gì đấy. Mình để tay gì khâu mà nữa. Quay được nhiều chưa? Mới quay được mấy ít chưa? Chị hát mấy bài rồi? Hoa là các chú. Đây. Hát không các bà? Không hát à? Các chị? Đẹp trai thế. Hát mấy bài rồi chú? Chưa. Đẹp trai thật. Cảm ơn chú nhá. Nào các chị có hát không nào? Hát. Mới được mấy ít ạ? Đông nhờ. Ôi nhìn thấy mây kéo đến rồi kìa. Xong mưa to sao ấy. Hát tiếp đi cô. Hát tiếp. Hát nữa. Hai bà này hát lúc. Tí nữa nghỉ lúc này hát tiếp. Mệt lắm rồi. Hát tiếp đi các cô.
Nhìn về đây chị. Có hát không các chị? Có hát rồi. Khao em đi. Ngồi xuống đây đi. Đông như này mà. Ngồi xuống đây không? Chị mút khỏe vào cho em sao? Mút khỏe vào. Không có cậu ở nhà, có cậu to lắm này không? Hát bán cái lá. Hát phải bán cái lá. Hay là trốn lên, chỉ trốn cái bà áo mang nó tải bán hết đấy đấy à. Áo mang nó tải bán hết đấy, nó trốn được mấy không chết, nó đấy mua. Hát phải. Không nó hết rồi, nó còn tay gì không? Trai còn đẩy nhà nói, cúc không hết trai quỷ. Không hết được luôn. Cháu quay được ít lắm. Có nhiều mà sang bên kia đi. Về làm gì sớm, vẫn đang nắng. Khi nào tắt nắng thì về cô ạ. Đang hay mà cô, tí nữa hay mưa. Năm rồi. Tối rồi. 5 giờ ấy về. Bây giờ vẫn đang có nắng. Chú nhở? Vẫn đang đông nhỉ? Vâng. Hết nắng thì về. Chia tay rồi, còn quay cái gì nữa? Chia tay mới hay quá. Cái ô tô ngoài kia đã đợi sẵn rồi kìa. Giúp dơ lái thế là ảnh đi cáo rồi đang hoàn cái giả pin đấy. Hoàn đâu á? Hoàn rồi. Chồng mình mày phải tí của nào quá đi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mưa rồi mưa rồi luôn. Thế thì mưa à? Mấy cô có hát không? Không hát nữa à cô? Hát không, hát không? Hát rồi, không hát rồi, đi về rồi. Đó. Cháu đi tìm hai ông đi. Còn nhiều ông lắm ở trong sân đấy cô ạ. Đây là gì không? Hát, vâng, hát nữa đi cô. Có ai hát không? Đây mấy chú này đây. Không hát à các cô? Dạ. Vào trong đi. Vâng. Hát được mấy bài rồi các cô? Ngày nhà phê kê trong ta mưa, để ba mưa ơi. Tí nữa vợ. Quay được mấy thôi ạ. Ngày nhà nà ta tuần nà lung ơ, người phung ơ. Đông nha quý vị nha. Rồi bọn các chị xinh thì quay. Vâng. Các chị lấy chồng đi để em quay. Lấy thêm chồng đi. Tết nhá. Vâng. Tết lấy nhá. Năm 2 rồi, 62 lấy. Năm 2. Năm 2 chị lấy không chờ đến 62 được nữa. Lấy sớm đi cho nó trẻ. Bây giờ năm 2 rồi mình còn 62 làm gì nhỉ? Mình lấy năm 2 sớm hơn người ta một tí. Nói vâng. Lấy lên nhá. Không sao đâu, nói vui mà. Nói vậy vui. Cứ lấy lên đi. Dạ. Lấy lên sau khi nào mình đến 62 tuổi mình lại xem lại bây giờ. Chị nhỉ? Nói vui thôi mà, không phải nói bậy đâu. Nói vậy đấy. Nói vui nó xem lên nhau nó mới hay mà nhỉ. Khi nào 62 lại xem lại cái thời 52 của mình bây giờ.
nhờ. YouTuber đang tác nghiệp với chị gái thành phố Xịn Xịn đây. Ấy ra con gái tiên sinh à? Con gái đi quay cùng đó. À, đi cùng quay đó. Leo cơn mưa. Cây đạn này nó hay. Còn chia tay á? Vâng. Mọi người đang về dần rồi, bây giờ còn ít thôi nhá quý vị. Mấy mọi người sợ mưa về nhưng mà cái này. Hát nốt đi đang hay mà chị. Chia tay một tiếng nhở. Chú hát bài đi. Hát bài đi. Hát bài mấy cô đi. Một lúc chia tay thôi. Cô nhở. Quay được rồi đấy nhỉ. Cái này. Cái được chưa? Được rồi, vào chưa? Nào rồi nhỉ? Quay em một tí không dám hát rồi. Chưa quay đâu cho nó hát. Cảm ơn quý vị đã đón xem nha. Quý vị bấm đăng ký để xem những video tiếp theo nha. Bây giờ mọi người về gần hết rồi, chỉ còn mấy cặp đôi đang hát rồi nha. Hai chị làm một cặp nó đi. Hai chị không biết hát đâu. Có mà. Đây, hát hai anh này luôn. Đây, hai chị này luôn. Hai chị này chưa hát.